theo chàng về dinh.
bay quá thương em nửa năm rén sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trong đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta tùng dinh qua gấp dâu. Xe bom nhìn nhau tới sáng, ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca, rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn, anh rất thương em ba mẹ em không cần lo lắng. Giúp giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh
có rất nhiều gì. Em ơi, giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, vì hạnh phúc nên ta chẳng bàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gì. Xanh năm nay xuống trời, anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi này mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô đã muốn. Thâm thì nghe sẽ mặn nồng yêu thương lắm hơn mong. Vì thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau như ta hùng lại nói tình đó. Thương nhau anh chỉ thương lại nói thành đôi. Anh thấy
đôi tình ta càng thêm thiết tha măng nồng. Có anh có em chung lòng, cùng xây đắp hạnh phúc ngày mai chuyên đường dài. Nếu thương thật lòng thì đâu ngại chi xứ xa. Em thưa mẹ cha, em theo anh về cho mình được nên duyên thành đôi. Trang trải miền quê, lội mương cắm câu, đồng xa ruộng sâu ngại chi xa dầu. Con em hiền ngoan nơi chốn xa hoa. Chưởng là anh thân nhất lũ nhóc len bên giống qua đây anh cần tất lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ ba con lỗi sớm hậu bao em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê vậy nào người ơi ga gáy dậy đi nè dậy ăn cái gì cho nó rồi mình lấn xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xà đá ngoài hồ cá mình cùng ra được nhìn em luôn cười vui là đời em mãi luôn an bình muốn em là má của con anh là sau này muốn em là con của tiên
ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi. Chúng ta chung một nhà thôi, nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, cụ thể giao bái đêm nay ta say ta bái. Ơn đêm bắt nhịp cầu tre cho chàng
Cao với trầu, bên nhau như cao với trầu. Ngày khăn đông đội
tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê kiều vàng ngựa ô anh không đâu. Đêm yêu đương và bao đam mê, ô cô
quên đi. Đôi ta cùng say sưa vai kề vai theo nhạc vui, vui lên đi. Ta vui tròn đêm nay em và anh trong cùng say em ơi. Nhớ không em, trò chơi đám cưới ngày xưa.
say tổ ấm riêng mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao đến trăm năm, thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả sương kết bông 10 giờ, bên chú rể lưng trần che lọng vàng lá chuối, xây tổ ấm quy ngân mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao đến trăm năm, thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đậm sâu. Yeah.
chưa ăn sáng á. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng, ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong, tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Hương Nhung và Giang Úc, thì hôm nay tôi mời con sau và con bạn trai đến để xin lễ. Thứ nhất họ nhà hai hôm nay đến tại lễ rước dâu thì cũng có đây là chú Úc của em Giang Úc và đây là chị hai và chị hai của là em Úc. Còn tôi thì đại diện gia đình họ nhà hai cũng chương trình là chú lễ. Thứ nhất là có một mâm trà, mâm rượu, mâm bánh, mâm trái cây. Trình lễ cũng không có thể là xảy ra một số sơ sót, cũng xin quý ông bà hai họ cũng cảm bỏ qua cho. Một nửa xin kính mời gia đình anh Tư, cái chị Tư nhà mua cái sinh lễ hôm nay. Kính mời ông bà chú tiến là dì dưỡng của nguyễn anh tư cháu dâu có cụ lượng. Xin mời anh Bảy đại diện họ nhà gái là dùng chung rượu với hai đứa cháu cũng như của mình. Ta cắm tay tay phải em cho tay trái luôn à. Để nhà tụi con nhầm lấy nha. Để có hai đứa nè. Đó, lấy thì chạy giống như chị. Chị Tư không biết là ổng ngày vua có con mà ổng. Dâu ơi. Rồi mình bước qua luôn ạ. Bước ra luôn. Hai em Phương Dung về lúc ra làm cái hồi ở trong và đến giờ phút này thì cũng xin với ông bà hai họ để cho hai cái phần lễ ra mắt ông bà hai họ hỗ trợ ngoại hai bên cô dì chú bác. Thì tôi không tục thì hai em đã quay để vô để ông bà tổ tiên của mình được. Dạ rồi. Không còn gà nữa. Đó thôi, lại. Hai người nhìn nhau cái nè. Tư giùm em nha. Rồi hai người cúi đầu cái nè. Rồi dám lễ, hai người đứng sát nhau vô. Nhà trong sát nhau cầm bông chung giùm em nè. Đúng rồi. Đúng rồi. Dám lễ tươi nha. 1, 2 giữ nguyên giùm em luôn. Làm lễ ông bà bên hỏi nhà gái các cụ đi lượm trước đó thì đây có ba mẹ trước thì hai cháu đi ngán cố sống tại có mong muốn là con cháu có gì đâu và chỉ mong muốn con cháu là sống vui sống hạnh phúc là cha mẹ và mừng rồi. Đúng rồi, rồi cô chú ơi, dầm mãi giùm con cái nè. Dâu ơi, dâu dịnh chung cụ lại nha. Rồi, gia đình dầm mãi giùm con nha. 1, 2, chú ơi. Dạ rồi.
ổng hết cười cái một thôi đi gì nữa không màu được mà được rồi nếm chút được cả vậy thôi nếm hơi thôi thôi lại cứ để bóp lại thấy được cái bóp lại để luôn nhịn rồi leo theo đây thấy được cái dịnh chụp hình là được rồi cho nó leo tấm liệt trước liệt trước nó luôn hỏi nhớ tay cái bụng tay à bây giờ tặng chút đỉnh về cho con là của hào môn nha. Thì lại cay thôi. Đứng mắt lại. Đó là chi? Nó có tới chốt. Nhớ nhắn này nha, nhớ nhắn này đúng rồi. Để chạy chú ơi chú ơi chú là chú cần ngồi đứng lên luôn để nó chạy đứng lên rồi chú để đeo cho nó dưới dưới rồi dưới ăn cái phụ ơi ăn cái phụ trên dưới qua đây giùm em tí nha xin lỗi mình qua đây giùm em dạ đúng rồi rồi cô chú ơi rồi cô ơi cô giao gẹn tôi nha ăn nè nước mắt dưng. Dạ rồi. Cái này chị Tư biết là thì nào một lần nữa là xin đại diện gia đình xin kính mời quý ông bà cô bác. Rồi tới cô gì? Bác hai. Bác hai kìa. Mọi bạn hai bên hai. Rồi chú ơi chú nhận quà giùm con nhận dụng con luôn. Hai rồi giao ghế. Dạ rồi. Quà luôn đi. Quà cho hai nghe. Bác hai đeo cho dâu giùm con luôn, bác hai dịnh quà giùm con đó nha. Đúng rồi. Bác hai dịnh ở dưới. Dâu ơi. Bác hai. Dạ rồi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhận rượu giùm con luôn, nhận rượu giùm con luôn. Chú Nghệ đưa thẳng tay đừng có bước tới chú Nghệ. Rồi chú Nghệ lui tí, chú Nghệ che con dao rồi. Rồi mà sao nhìn lấy chú Nghệ này. Rồi gì ba gì ba ơi, chào hãy giùm con nha. Bỏ đi ra hơi không mà bấm nhìn nhìn của con. Bỏ lòng luôn luôn rồi, khẳng là ấm sổ nha. Đi không như vậy. Mày không quà cho nó đi. Nó đi vô trong đó nó hạ
xin đưa anh về, về quê hương yêu dấu. Em xin đưa anh về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng treo tút trên cao, ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em. Quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em. Quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Mau mau tháng năm chờ làm em xanh sao, mong ước
cậu Út. Cho máy cho coi nè chú ơi chú. Vô ghế. Dạ rồi. Ừ, cười vậy đi cho coi được cái đây. Rồi. Rồi dì hai của tôi ơi, nhận rượu dầm máy giúp con nha. Anh quay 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 cho bạn cho biết nha. Rồi dâu tươi. Khoan khoan dì tươi, khoan rút cái tay ra giùm con. Dạ rồi. Hôm nay thì chị hai đã có công là rồi chị ơi chị giao ghế đóng gì tới ơi gì tới dạ, trước sau chung toàn cho em Út thì thôi hai em cúi đầu cảm ơn chị hai hai ơn hai em cảm cúi đầu cảm ơn chị hai cái đi anh nhận 200 rượu luôn chú rể đưa rượu luôn chú rể rồi anh ơi không anh chị đứng vô trong chị đứng vô trong dạ đúng rồi rồi hai người nhận rượu giùm em luôn nè nhận rượu giùm em luôn nha rồi chú rể xin luôn giùm em bước đúng rồi gia đình mình tươi nha dạ rồi rồi còn ai ở phía sau xin bước vào còn cô dì chú bác bạn bè chú rể đưa rượu nè rồi anh hai ơi nhìn đây là anh hai ơi chú rể hai nha dạ rồi có dầm máy giùm con nha dâu rể ăn chị tươi nè dạ rồi hôm nay thì để dùng một chung rượu thông gia với nhau là giữa họ nhà trai họ nhà gái thì thứ nhất thì xin mời cậu Út dùng với là một chung rượu giao bôi với là đi chụp hình cùng bôi xin mời dì hai bữa nay cụng ly là không sai không về dì hai ơi rồi xin mời các sư bạn về đi Tư là nãy nói nãy đi tới bờ ruộng nữa nha Tư. Xin đại diện gia đình cái phần ông bà cô bác anh chị em đã gửi một số tiền cho hai cháu làm vốn là xin cho hai em hay là xin giữ lại. Đây là cho thì lên đây đứng cho lên đây đây cũng là xin đại diện hai họ chúc cho hai em sau này là trở thành đại thú vinh đại gia không xương là không có được cho là chúc cho là đại thú vinh hai cháu
nếu mà anh là chúc sao là thành công như vậy, rồi cũng cảm ơn quý ông bà cô bác hai họ, như vậy là hai cháu đã làm để xong. Chào bông tai nhận cưới.
dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ. Thank you.
nhân sinh cứ xin đôi mình. Ta hãy hò điều tươi như hoa, vẫn sống sang đàn bao có ca. Lời ca chúc chúc cho hai người cũng trăm năm thắm duyên lòng, mang bên nhau trong con đầy đàn. Thật đẹp.